Xin chào quý vị và các bạn, chúng ta lại được gặp lại nhau trong chương trình cập nhật 10 ca khúc hot nhất trên bảng xếp hạng bài hát yêu thích. Và đây là tuần thứ tư. Quý vị thân mến, hot 10 của bảng xếp hạng tuần này không có quá nhiều thay đổi và sự biến động so với tuần trước. Đến với vị trí thứ 10, chúng ta sẽ cùng gặp lại nữ ca sĩ Phi Nhung với ca khúc Nhung Ca đã rất quen thuộc và được yêu thích dài lâu trên bảng xếp hạng của chương trình. Vị trí thứ 9 và thứ 8 thể hiện sự tụt hạng của hai ca khúc Không Còn Mùa Thu, Nỗi Nhớ Vô Hình. Vị trí thứ 7 trên bảng xếp hạng tuần này là sự quay trở lại với Hot 10 sau một tuần vắng bóng của ca khúc Con Cầu Xin qua phần thể hiện của ca sĩ Giang Hồng Ngọc. Trong mưa tìm nhau, tìm một ngày yêu thương là lời nói cho nhau một câu để từng ngày ta thôi còn trông ngóng cho ai thì kia ngủ yên để từng đêm ta say trường miên để đêm nay ngừng trôi một mình anh nơi đây vẫn tha thứ yêu lắm thương lắm mà sao chưa đâu ai buồn ai buồn em buồn thì anh phải yêu lắm thương lắm mà sao lắm chưa đâu lắm ai chờ mong chờ em chờ đợi anh. Quý vị và các bạn, bài hát của năm 2014, Quê Em Mùa Nước Lũ là ca khúc đang đứng ở vị trí tiếp theo, vị trí thứ tư trên bảng xếp hạng của chúng ta. Và đối thủ của ca khúc này trong cuộc chạy đua trong năm vừa qua để tranh giải thưởng bài hát của năm, đó là Trách Ai Vô Tình đang đứng ở vị trí thứ ba. Và đến với hai ngôi vị cao nhất của bảng xếp hạng tuần này, ca khúc Mẹ Tôi của nam ca sĩ Tùng Dương và Giữ Em Đi của Thùy Chi đã liên tục thay đổi vị trí cho nhau trong suốt những tuần vừa qua. Và chúng ta hãy cùng xem hai ca khúc này có thứ hạng ra sao ở bảng xếp hạng bài hát yêu thích tuần 4. Chẳng tàn sao rơi. Mẹ ơi thế giới mênh mông không bằng nhà mình.
dù cho phú quý vinh quang, vinh quang không bằng có mẹ. Có sai không thì đêm em vẫn đứng đầu bảng xếp hạng bài hát yêu thích. Và từ nay cho tới live show tháng 2 vẫn còn rất nhiều thời gian để cùng chờ đón xem những thay đổi tiếp theo trên bảng xếp hạng của chương trình. Và chúng ta sẽ còn gặp lại nhau vào giờ này tuần sau. Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.